là xa xôi. Hiện nhiên của các ông thầy á là rất khó khăn. Ông có thể tạo thành một cái cú hích ban đầu, niềm cảm hứng ban đầu, nhưng mà cuối cùng á cũng phải ta với ta thôi, còn ta với nồng nàn thôi. Tôi nghĩ Eric, cái team mà Italy của Eric á, có thể ngồi lại với nhau xây dựng chương trình và mình làm một cái khóa nội địa hóa thì nó mới gần được. Còn ông năm này ông sẽ tới ông chốt lại những vấn đề định kỳ một năm làm, một năm hay làm gì đó, chứ không thể nào mà mình cứ ngồi chờ với ông thầy được. Đó, tôi rất tin tưởng rằng là ngày nào đó cái team của Eric Italy được gì đó, chúng ta sẽ làm một cái từng chủ đề nhỏ thôi. Rồi, chúng ta let's go đến gì? Okay, let's continue. Someday I would like to make a prediction, forecast for Vietnamese, because I've been doing in Brazil. I have done a lot. I have done a lot, and it works. In Italy also, in Venezuela and Mexico, it works. Yeah. But I would like to test sometimes in Vietnamese. Why? Because your biotype is a little bit different. I think that the vertical growth in some cases is more. So maybe we can create some kind of protocol special for Vietnamese, and maybe it can be for dolichos and for brachys different, so we can be more accurate. Yeah. And also we can do low simplified VTO, and maybe it's best to do the other technique. Yeah. The one that you predict the rams is, I think, the best. Thầy ông đã giáo dụng cái video này và làm trên, đã có những công trình làm trên người Ý, làm trên người Brazil, làm trên người Mexico, và có thể là tại bắt đầu thì làm ở người Việt. Bởi vì cái tăng trưởng của mình nó khác, cho nên những cái con số mà chị đưa vô mỗi lần đó là bao nhiêu đó, dài ngắn bao nhiêu nó khác, và thầy từ đó sẽ điều chỉnh đưa ra cách làm đúng. Cũng như dolicho là khác, mà brachy là khác, chứ không thể kiểu tăng trưởng dolicho mình bút một số trung bình y chang như là brachy thì không có thể được. Thì khi mà họ làm đây rồi họ đối chiếu với lại cái gì thực tế xảy ra, họ phải điều chỉnh lại. Cũng đây cái này đó là phải cộng trừ này là cộng trừ con số khác thì nó sẽ gần chính xác cái gì nó ra. Cho nên cái nhiệm vụ đó, cái nhiệm vụ của nếu như vậy là của mình đó, mình muốn áp dụng đó thì là phải rồi. Ok, let's move. Next topic is lateral Chúng ta sẽ nói deviation. về là cái lệch cây sang bên của xương dưới. These are very complex, Đây là một cái rất phức tạp, distorted structures that they are not only distorted at the level of nó không chỉ teeth biến đổi biến or maxilla or mandible. của miệng, của hàm. These cases Những cái are này very extensive nó rất rộng, distortions. nó có sự bất cân xứng, nó bất tỷ lệ, nó méo mó, nó biến dạng rất là rộng. Distant to the maxillary complex sometimes involves cranium, Có khi nó cranial liên quan đến base. cả nền sọ luôn. So Nó this làm is, thay đổi, nó xáo trộn từ trên nền sọ. especially Đặc biệt studies have detected that these cases are very, it's involved the temporal bone. và cái này thì người ta có thấy rằng nó có thể liên quan đến cái xương mà thái dương. Why? Tại sao? You may think why the temporal Bạn sẽ bone? nghĩ tại sao nó liên quan It đến thái is dương. because we have Bởi our vì glenoid fossa, ta and có cái we hỗn khớp, have hỗn khớp cái nằm xương thái dương. articulation of the mandible in the temporal của xương bone. hàm dưới nó đi khớp vào xương thái dương. All the forces of occlusion, mastication, bruxism, Sự it's giết răng transmitted và nó through được the temporal truyền bone đến cái to xương the thái dương. rest of the cranium. Và truyền tới xương So thái dương, this qua is xương thái dương very đến cái nền important sọ, cho nên rất là because quan trọng. Some studies Một have số nghiên detected cứu đã that phát the hiện ra rằng temporal bone has frontal rotation nó có and là xoay ra phía trước anteroposterior rotation và xoay trước sau. that is different in the class 2 Khác nhau. than the class 3 Ở if giữa you hai compare bàn to the class 1 nếu type so of với skeleton. hạng 1, So, hạng 2 và hạng in 3. lateral deviated cases, we're going to find that sometimes the side of compression, cái phía mà bị nén, the concha
of the temporal bone is inner. Cái nén á, thì nó đi vào bên trong. Rotated Cái xương thái inward. dương nó đi vào bên trong, đi vào bên And in the side, ở phía you have less compression. thịt nén á, You have a temporal bone rotating cái outward. thái dương nó đi ra phía ngoài. This determines that Nó quyết the định inner part of the temporal bone, this is the petrous part. cái phần đá của xương thái dương á, This part is in contact with the sphenoid occipital cái phần đá nó synchondrosis. là nó gắn liền với cái phần So xương ương. this changed the cranial base flexion. Nó thay đổi cái độ uốn của cái So look, we can have different chúng ta có input from the temporal side cái tín hiệu đầu vào by của side. cái bên này. Then the sphenoid bone, it's influenced differently side by side, so you have a distorted orbit, distorted có cái ear, you have a distorted maxilla, và chúng ta có xương hàm trên bị biến. and then you have pretty much influence in the occlusal plane. Ảnh hưởng đến mặt phẳng nhai. So there are like a vicious cycle. Nó giống như một cái vòng Also in the lateral deviated case. Là do tắc bắt nguồn từ cái sự đẩy lên bên sự. So you may think about the etiology and it's very diverse. Nó rất là bệnh căn, nó rất là đa dạng. You can have cases with chúng ta sẽ different có những posterior cái discrepancy là có bất hài hòa phía sau, side by side, giữa hai bên khác nhau. and that can influence the Nó có thể ảnh development hưởng of a đến cái lateral sự phát deviation. triển ra, sự phát sinh ra cái lệch cái xương hàm dưới sang bên. You can have Chúng ta có dental thể có cái interference. cản trở răng. This is very frequent. Nó rất You have thường a dental interferences that can be even a little crossbite, và nó có thể dẫn tới là cái cắn chéo. and this little crossbite Và triggers nó có thể một cái cắn chéo nhỏ, nó có thể bóp triggers the developing cái sự of phát a sinh ra lateral deviated cái case. lệch xương hàm dưới sang bên. You can have Chúng ta có thể có unilateral một mastication, cái sự nhai chỉ nhai một bên. and then you have Chúng ta more. có You have different vertical dimensions side by side because of that unilateral mastication, and this can trigger also one asymmetry. nó có thể gây ra nó bắt đối xứng nhai một You bên. Nó có thể can have postural chúng problems, ta sẽ có những cái vấn đề về cái tư thế. and that Tư postural thế. problems Cái tư thế can change có thể thay đổi the input of cái sự tín hiệu đầu vào kinetic change những cái sự of thay our đổi động muscles học in của all các the cơ body. của cái cơ thể chúng ta, cái động học của cái hệ thống cơ. And also you can develop a lateral deviation because you have a bad design Bởi vì prophecies. do chúng ta những cái phục hình mà sai, tức là cái điều trị nha khoa thực hành nha khoa sai. Dental, Cái đặt cái mã của bad phục hình sai. dental procedures. Những cái thủ thuật nha khoa mà không đúng cách nổi cái cắn á. You can Chúng ta có thể also có have one sinusitis một in bên one bị side, xoang in one of the maxillary và sinus, cái xoang and nằm you trên can này. develop a lower Và chúng ta occlusal có một plane cái mặt phẳng nhai nó hạ sa sa because more pressure one side than the other side. So there are several và chúng ta có một số factors yếu tố involved nó liên quan in đến the lateral deviated case. đến cái việc mà đẩy thả sang bên. This produces Đây facial nó sẽ tạo asymmetry, ra một cái sự bất đối xứng functional nó xảy ra những cái abnormalities bất thường in trong the cái chức năng, mastication. trong cái chất bất thường We chức năng nhai. frequently Và can thông have thường chúng ta có in one side more than the một other bên này á, nó some nhiều kind hơn of và bên kia discomfort, nó sẽ pain, gây ra cái đau, clicking, cái tiếng kêu lực articular dysfunction. và cái loạn nặng cơ. And also we Ngoài may ra, have psychological và chúng ta problems có những cái because vấn the đề people tâm lý. sometimes they Bởi vì see một số người người ta very thấy severe asymmetry có and cái tình people can trạng be mà bất đối affected xứng mà nó có thể ảnh hưởng đến psychologically cái by tâm lý this problem. bởi cái vấn đề này. Sometimes Và đôi even khi á, when you have this kind of different chúng ta có cái này, temporal rotation chúng ta có cái sự xoay của xương thái dương vào trong and này. different morphology side by Và side, chúng ta có cái hình thái nó khác nhau giữa bên trái và bên phải. here Chúng ta nhớ ở đây in this part of the cái phần temporal này bone,
Phần này resides the equilibrium system. Nó nằm ở dưới các cây mê đạo của ốc tai đó. Lateral deviated cases, Những cái trường hợp they là fall more, they they have different, I don't know how to say it, they bearing fall down more. They equilibrium. They have problems of equilibrium. Cái rối loạn tiền đình á, có thể dễ bị mà xỉu hơn, dễ bị mà choáng váng, xỉu vì nó rối loạn lên cái tầng tiền đình ốc tai này. Yeah, even these cases can have rotoscoliosis of the spinal. They can have muscular asymmetry with problems in the kinetic và nó chains. sẽ thay đổi cái động học của các cơ và nó giữ thăng bằng cái đầu cơ cổ. All these affect tất cả những cái này nó có thể ảnh hưởng not đến only the function, but this hyperfunction affects the anatomy. cái chức năng nó ảnh You're hưởng going đến to see anatomy. in some cases the mastoid process, it's bigger nó lớn hơn in one side to the other side. Why? Because the sternocleidomastoid muscle is very strong, and in some cases this muscle is hypertonic. Nó tăng trương lực. And this hypertonic pulls the mastoid process. Nó sẽ kéo cái mộm bẹt you can see chụm xuống. Many alterations. Chúng ta có thể có những cái in the shoulders, cái bờ vai á, in our hip, ở cái hông của mình, nó có thể thay đổi. This is not only a dental nó không problem. phải chỉ là So vấn đề về răng. we have to try to see this problem in a more holistic way, nhìn nó một cách and sometimes thể toàn diện hơn. they need some physiotherapy, Điều myotherapy. trị về cơ. So even in some severe cases, psychological tâm lý, psychological chúng ta có therapy. thể cần phải có ảnh hưởng đến tâm lý và And I think that we have to develop skills chúng ta cần phải phát triển ra những cái kỹ năng to diagnose, to analyze this phân case. tích cái ca này. We are very in the anteroposterior paradigm. Chúng ta luôn luôn có cái tư duy. And we have to switch. We have to đổi cái tư duy đó. To be a little bit more close to the 3D. Và chúng ta cần phải tiến tới các suy nghĩ và ba chiều không And gian. I think that one nice approach Đó là một to be close to the 3D is to analyze the frontal. Cách tiếp cận là 3D thì chúng ta cần phải học So thêm when you see, cái nhìn mặt thẳng. when you see a patient, nhiều quá rồi chúng ta nhìn mặt thẳng thêm. when you see a Khi patient chúng ta from thấy the bệnh nhân frontal, như thế này nhìn từ phía mặt thẳng á, try to look the chúng ta có muscles, cái cơ, try to see chúng ta cố the gắng xem center of the mental, cái trung tâm của cái cầm. try to see the inclination of the ears, Chúng ta thấy cái độ nghiêng, cái sự của try tai. to see the Chúng embrasures, ta khóe mép, chúng ta sẽ cố gắng xem cái khóe try mép. to see the hypertrophy of side by side of Cái the tình trạng vĩ muscles, đại của các cơ bên này với bên kia. try to see the level Cố of gắng the xem eyes, cái mức độ cái sự ngang bằng nhau của con mắt in order to describe, để mô tả, try to see the để occlusal cố plane gắng xem from the cái mặt bằng frontal. nhai khi nhìn từ phía bên. It's incredible, but we can see several little and very Chúng ta có thể subtle. thấy những cái sự thay đổi rất là nhỏ, distortions. tinh tế, sự biến dạng nho nhỏ tinh tế. Try to evaluate Cố the gắng đánh occlusal giá plane các cắn in different ở levels. trong những cái I mức độ always khác nhau. evaluate Chúng ta có thể đánh giá distal to the canine, ở phía xa răng nanh, between premolars, giữa hai răng cổ nhỏ. and if the cheeks lets Và you nếu go further backward, I nếu put như cái má nó không có in cản the thì chúng ta first đưa cái molar răng này area. dài vào tới răng cối luôn để chúng ta coi thử. Chứ Thì- là không phải chỉ kẹp này mà thầy nói ở những level khác nhau. Kẹp cái này ở răng 3 thì nó nghiêng khác, kẹp cái này ở răng 4 nghiêng khác. Mà nếu như má mình mà miệng rộng á, cho phép mà mình kẹp vô răng 6 á, thì mình đưa cái thanh này tới răng 6 thì có thể độ nghiêng nó khác.
Các chị nói ở những level khác nhau. And remember, the area that most affects the mandibular position is even backward. It's the position of the second molar. Đó, cho nên cái mà thay đổi theo chiều ngang nhiều nhất là ở ngang về phía sau, tức là ở ngang cấp độ răng số 7, răng số lớn thứ hai. Sometimes we cannot put the stick chúng ta there. không thể đặt cái stick vô, chúng ta không thể đặt we can modify the something force. Đây là chúng ta có thể modify là làm cái ngang cái máng này cho ra ngoài rồi chìa ra rồi gì đó ra ngoài này để chúng ta đánh giá. Thầy kêu là cái độ lệch cái chỗ ra ngoài nó quan trọng, mà đặt cái thanh này đặt vô tới ra ngoài thì má phải phép đâu cho được. Sao cho nặng của được. We should think in the occlusal plane as a real plane, not as a line. Chúng ta phải xem một mặt nhai như là một mặt không thể là distorted in one part. It can be distorted different side by side. Nó có thể ra bên này nó khác bên kia. In fact, this is the characteristic of the lateral deviated case. Là đặc trưng của that the occlusal plane one side is different than the other. Và khi một bên nó khác bên kia. And if you detect, và nếu như chúng ta phát hiện, how is this occlusal plane? Thì you are doing a great job for the diagnosis. Dạ, nếu các chị nhìn được cái mặt phẳng nhai mà càng rõ thì nó sẽ làm giúp cho mình cái chẩn đoán rất là tốt. And there are many views that I recommend. For example, this view is for me. It's nice because you're going to see many things in the view. You can see that one orbit is anterior to the other one. Nó một ổ mắt ra trước, ổ mắt ra sau. You can see that the mandible is rotated towards the right nó side. xoay về lại phía bên phải. You can see that this ear is different. This one is more upright. Nó upright, nó dựng lên hơn. Okay, why? Tại sao vậy? You may think why? Tại các because this temporal bone is more inclined externally. Và xương thái dương nó đi ra Why ngoài. this is more externally? Because this is the uncompressed side. Đó là phía không có nén. So if this side is uncompressed, ramus growth more. Thì cái cạnh đây nó tăng trưởng If nhiều. the ramus growth more, mandible goes to the other side. Dưới nó sẽ chảy qua phía mà bị nén. Some patients like this one may have symptoms in the more compressed side. Ở cái phía mà có bị nén á, phía bị nén. So this is very Đây nice. là điều rất là hay. What you have to think is what transformation I have to Và chúng ta thấy được cái sự mà chuyển dạng mà chúng ta có thể thấy plane được khi chúng ta thay đổi cái mặt phẳng nhai như thế này. in order to try to center the mind. Để có thể đưa cái xương hàm dưới nó vào đúng So vị it's giữa. different from one case to another case because Nó khác nhau theo từng you have to take into account Và many chúng ta things. cần phải For tính đến rất example, là the nhiều đường. smile line. Là đường cười. The smile line for me Đường cười is á, the đối với tôi terminal á, là nó đây. because I want the patient to finish with more aesthetics. Cái thẩm mỹ hơn. So there can be a case where I have to include one side Ở đây chúng ta lot. sẽ đúng một bên rất là nhiều. and maybe a little bit of inclusion the other side. Và chúng ta sẽ đúng cái But bên này can ít be hơn. different because Nó maybe sẽ in khác. this patient Ở bệnh nhân she này doesn't show too much không the teeth. có lộ răng gì hết. So maybe I have to nên leave this like chúng ta sẽ this để bên and I này have to nguyên và tôi extrude the kéo other bên side. này xuống, tôi phải trồi bên trái xuống cho không phải là. Or maybe Hoặc the là smile chúng tôi line is đừng here có thể ở đây. and I have to Và only chúng ta intrude sẽ one side. có, một bên. Or the smile Và line đường can cười be có thể là here. thấp như thế này. And then I have to extrude one side and intrude Và the trồi other bên này side. nữa, trồi bên này và trồi bên kia nhiều hơn để cho cái mặt phẳng nhai You nó. have to evaluate Chúng ta each phải patient đánh giá từng bệnh nhân to determine what is more để quyết convenient định cái for nào là thuận lợi him or her. và cho anh ấy hoặc là cho cô ấy. But Nhưng you mà chúng ta level the plane. chúng ta Level làm the plane. bằng This is cái, from one study
mặt phẳng From nhai. Professor Sato Group, this Đây is là một cái nghiên cứu của nhóm giáo sư Sato 2010. năm It 2010. was published in the American Xuất bản ở Journal, trên tạp chí Chỉnh Nha Hoa Kỳ. and they studied the Và họ đã correlation nghiên cứu between mối quan hệ giữa several frontal và planes những cái mặt phẳng mà nằm ngang khác nhau của cái mặt khi nhìn thẳng này, and the và correlation nó to liên quan với mandibular lateral deviation. và MLD. Cho nên bây giờ tôi xin không dịch chữ MLD nữa, là lệch xương hàm dưới sang bay cho nó nhanh, MLD. The other thing they studied was the condylar position. Đó là cái vị trí của So lỗ they cầu. measure Và this họ distance đo cái khoảng cách này đây. side by side. Đây, khoảng cách từ cái lỗ cầu So đến cái the condylar xương inclination. gò má đó. Condylar Có cái inclination condylar inclination was CI measured also. là cái độ lệch của It's a cái very nice lỗ study. cầu. Đây là nghiên cứu rất là hay. And they found Và họ some phát hiện rằng some correlation đưa ra một between mối tương quan the mối liên hệ occlusal giữa plane mặt phẳng nhai, inclination, mặt phẳng okay, nhai, and mặt the phẳng nhai và degree và mức độ or severity và mức of độ the nặng của MLD. MLD. So this is very Đây là nice. một cái điều rất là hay. This is Đây là occlusal plane correlated to mandibular frontal plane. And they found very nice correlation đây là between these chúng ta two thấy planes. coi sự liên quan giữa hai cái mặt phẳng nhai với mặt phẳng AV, các chị AV. This is Đây là mandibular cái, frontal plane mặt phẳng nhai, and mặt phẳng nhai. mandibular lateral deviation. Mối liên hệ với MLD Some giữa kind- cái mặt phẳng hàm dưới Some với kind of correlation. mặt phẳng AV là mặt phẳng hàm dưới. 07. So Cho nên chúng ta thấy là this is not too much Cho nên nó correlated không if có you cái, see liên quan. medium correlation đó có một cái mối liên quan between the trung bình mandibular frontal plane tức là mặt and trăng hàm condylar dưới cái position. phẳng, mặt phẳng hàm dưới mà trên phẳng và cái Condylar sự position. xoay cái vị trí của lồi cầu. So this is Đây beautiful. là This cái này is, rất là hay. I think this is Tôi nghĩ one of the most đây là important trong things cái to quan know. trọng nhất mà cần phải chúng ta cần phải This biết. is occlusal Đây là mặt phẳng different nhai, planes. mặt phẳng nhai, mặt phẳng nhai From mà incisor to first molar, từ răng 1 đến răng from 6, incisor to một first đến răng premolar, 1, from second từ premolar răng to đến răng second 7, molar, từ răng and 6 đến răng 7. first molar and second molar. Đó tức là những mặt phẳng nhai ở những phân đoạn khác nhau. And this is the Và đây là inclination cái độ of this sagittally, no? This Yeah. is sagittally. Đây là Inclination of this total plane, let's say anterior plane, posterior plane, and the last ở part những of cái the mặt posterior phẳng khác plane. nhau á, thì cái độ nghiêng á, của And phía this bên is này. the side Ở phía mà non-shifted, không bị lệch, non-shift không bị lệch. side. Đây là một bên And bị you lệch, bên không bị lệch. compare the Chúng ta inclination so sánh of nó the sao? occlusal planes. Chúng ta so sánh And cái what mặt do phẳng you nhai. find? Chúng ta thấy là gì? Giữa bên bị lệch và bên không bị lệch, độ nghiêng nó khác nhau bao nhiêu? You Chúng find ta thấy that the posterior cái occlusal mặt phẳng plane nhai phía sau á, từ 5 đến 7, is 6, much 7 á, more nó inclined quan trọng hơn, nó nghiêng nhiều hơn. towards the side the Hướng về mandible phía mà bị shift. lệch. This is the terminal. Đây là Because cái đây là cái this cuối is cùng, cái chị cái chốt cùng ở phía sau này nè. the more compressed side. Đó là cái phía bị nén. And this is also, you can Và đó imagine, là cái phần mà chúng ta the cần class phải, 2 tendency side. tức là phía mà gọi cystic là phía thường thường bị hạng 2. So this is Các chị nắm không, cái phía mà bị cystic nè, cái xương hàm dưới nè, lệch qua bên này nè. Khi lệch qua bên này thì thằng này là tăng nè, thằng này tăng là thằng né, thằng không nén nè, thằng này ngắn là thằng bị nén nè. Mà khi xương hàm dưới cho ôm hàm trên cho ok đi, giả dụ đi, khi thằng này lệch qua đây thì có phải hạng 2 không? Lệch đó, đó cái phía đó trong cái bài á, nghiên cứu người ta nói là cystic side. Nhưng mà thầy kêu thôi nói nào ngay để nói vuông ra, nói cho tròn đó là phía hạng 2 đó. Các chị nói ra, mình dùng họ dùng cái chữ là chưa dám đặt tay, nhưng mà đối với mình người mà làm chỉnh nha thì phía đó là phía gì? Phía class 2 đó. Ok. Còn phía bên này có thể là class 1 hoặc class 3. Đúng không vậy? Nhưng phía mà class 2 thì nó so. What importance I see with this cái điều gì quan trọng với this ta finding? với cái phát hiện này tôi thấy nó quan trọng We là đâu? Ý we nghĩa là have đâu? to
continuously relate chúng ta phải liên tục là liên hệ what this has to do with clinical. cái này nó liên hệ với lâm sàng sao. So, if I have a case, Nếu tôi có một ca, for example, with lateral deviation, ví dụ như nó bị là and the MLD, mandible is going to the right side, ví dụ như xương hàm dưới nó lại qua phải, and I have a more inclined occlusal plane that chúng ta side, có cái mặt phẳng hàm dưới, phẳng nhà bị nó nghiêng nhiều I should modify this occlusal plane rồi phải thay đổi cái mặt phẳng này đó, more flat, làm cho nó more thẳng down, hơn mà xuống hơn to what? tới đâu To give support để nâng đỡ nó, and to transform the ramus để or tôi the chuyển dạng condyle. cái ramus, tức là làm cho ramus nó chuyển dạng nó lớn hơn vì hiện giờ nó đang bị nén cho nên nó nhỏ. This is the important thing Đó là điều to quan know, trọng cần phải biết. that the class 2 Đó là phía bên hằng 2, is not only an anteroposterior nó problem, không phải là vấn đề theo chiều trước sau, it's a vertical Đó là vấn đề theo chiều posterior đứng. problem. And it can be related và nó to có the thể liên quan đến TMJ. cái TMJ, các lá dừng hạ. Các chị thấy hay không? Cái triết lý là hằng 2 này không phải là theo chiều trước sau là nó chạy tới trước sau, mà là do thằng này nó ngắn cho nên nó mới lệch qua đây, nó mới bị là nén, nó bị nén cho nên nó lượt ramus nó ngắn. Giờ cái cách điều trị của chúng ta có phải kéo tới trước lên lui không? Không. Rồi. Chúng ta chiều đứng cái là nó chuyển qua và nó hết hằng 2. Đó, thông điệp của thầy là vậy. Hạng 2 không phải là hạng 2 thuần túy, không phải là vấn đề lớn thuần theo chiều trước sau, mà hạng 2 đây là hạng 2 cho chiều đứng. Ok. Fine? Dạ, như vậy các chị nắm rõ chưa? Các chị nắm. Okay, let's continue. Rồi, các chị nắm rõ thì mình It's tiếp tục. important to take, you know, Điều quan trọng to là be chúng ta clear. phải It's important hiểu to rõ be clear with this, và because rõ với cái này. when we see the cases, Bởi vì you khi may chúng ta ask, xem cái but ca, why you chúng ta are phải- finishing the case lowering the occlusal plane? Và tại sao á, thì lúc đó thầy nói cái ca này á, chúng ta phải hạ thấp mặt phẳng nhai xuống, thấp làm hạ thấp mặt phẳng nhai xuống bên này. Mình không hiểu tại sao biết hạng 2 phải hạ thấp xuống, lý do là gì? Also, Là lệch hàm do như vậy. Ngoài ra they chúng ta có- determine with this study, this is from the Đây là same một study, nghiên cứu gần đây, that the disc cái đĩa khớp sometimes don't, the disc doesn't displace anteriorly only. cho nên cái đĩa khớp không phải chỉ dịch The chuyển ra phía trước disc thôi, has like 5 different Có directions 5 of hướng khác nhau displacement. của cái sự dịch chuyển đĩa khớp, displacement. Sometimes in lateral deviation cases, you Trong can những have trường hợp a disc displaced initially, Đĩa nó lệch về phía trong, sorry, cái đường giữa internally, là phía trong, internally. phía trong. And you can have Và the chúng ta other có side, phía the bên này. disc displaced laterally Và or cái externally. dĩa khớp nó lệch ra ngoài ra bên. And you may feel Các bạn có thể cảm thấy when you touch the TMJ, như ta sờ cái tiêm like this, các thái dương hạ, like a movement like this. nó có It's not the sự là gì traditional thế này. clicking. Nó không phải là cái tiếng kẹp click một cách là như truyền thống. Traditional clicking, when you move the mandible forward chúng ta đưa dưới ra trước a little bit and you open and close, và đưa ra trước và the há mở. click disappears. Thì chúng ta đưa dưới ra trước và há mở thì không có But tiếng this kẹp click nữa. kind of Nhưng mà cái click displacement này thì trong dịch chuyển này don't disappear Nó không with biến mất. mandibular anterior displacement because it's vậy. the condyle is displaced. bởi vì cái lời Laterally. nó bị dịch chuyển qua theo chiều ngang, theo So, chiều qua bên chứ không phải là dịch We have to consider this, especially in lateral deviated cases. Dạ, chúng ta cần phải xem chú ý này trong những ca MLD. And by the way, Và nhân between tiện luôn, malocclusions, chúng ta this is thấy between malocclusions. giữa There is các no ngã sai normality, khác no nhau. normality. Chúng ta có Between nhiều cái bất thường malocclusions, cái khác nhau của cái In sai the cấp căn. mandibular lateral deviated chúng ta mandible, có you have a MLD. very nice frequency. Và cái Frequency tỷ lệ of problems. MLD có trong PMD gòn nang thái dương hàm thì phân bố trong các loại hình thì tỷ lệ với MLD rất là cao.
we should và normalize. chúng ta phải làm bình thường. What are we doing by normalizing the frontal plane? Normalizing the Chúng ta phải support. làm gì trong khi chúng ta thăng bằng hóa thì chúng ta Giving support chúng ta in cần the phải side thăng you bằng have hóa less nhai. support in general. Và chúng ta cần phải làm thăng bằng để cho cái phía bên tay trái cái phía mà nó bị là ít năng nở, chúng ta phải tăng năng nở nó. Remember Ví dụ that như cầm nó lại qua bên tay trái thì chúng ta phải làm tăng cái năng nở. Pedro Plana said that many years ago, the less vertical dimension rule. The mandible tends to displace to the less vertical side. Và cái kích thước cần phải cùng mình kích thước theo chiều đứng. So in general, we have to take into account all these factors I mentioned, but you need to normalize in order to the mandible goes to the center and you end up with a more centered mandible. Dạ, cho nên chúng ta cần phải có sự nâng đỡ theo chiều đứng để trả cái xương hàm dưới là bình thường. So that depends on the case, and that what you're going to do depends on the age, depends on many things. Và theo nhiều thứ khác. Once more, what is the best moment to treat a lateral deviated? Và cái thời điểm nào là thời điểm tốt để chúng ta điều trị cái MLD? MLD thời điểm tốt để điều trị nó là trong giai đoạn intercepting, trong giai đoạn nhỏ tuổi để ngăn chặn khi bắt đầu phát triển ra cái kháng chéo. You first have to correct the crossbite. Chúng ta phải chỉnh cái kháng chéo liền. So in this case, we do the study. Và trong cái này chúng ta bắt đầu nghiên cứu ca. This is pano. This is đó là cái. And you see this very low convexity. Bệnh nhân có cái convexity rất là thấp. And it's brachyfacial. Và bệnh nhân là cái brachy mặt ngắn. But she has a symmetry to the left side. Và bệnh nhân có cái that side is in crossbite. Bệnh nhân thì so we expand with the quad helix. Rất là nhanh với cái quad helix. Look, this is the activation I showed you yesterday. Tôi đã cho các bạn thấy ngày hôm qua cách kích hoạt y như kích hoạt của tôi đã làm. Then we overexpand. Và chúng ta nới rộng quá mức. And after this overexpansion, we leave the patient and và chúng ta để bệnh nhân I centered the mandible. Tôi đã chỉnh cái đường giữa về đúng by incrementing bằng cách là tăng the vertical dimension, tăng kích thước dọc ở phía bên này with a little với bond or composite. This is cái maybe the first and unique composite in all my course. This. Đó, cho nên trong cái điều trị này phải có đặt cái năng composite. Well, after that sau đó we leave this composite và chúng ta để cái composite till này the molar shed cho đến khi cái răng cối sữa này nó lung lay. After that và sau đó we did chúng ta look, this case was interesting because ca này rất là thú vị. This case I expand. Và ca này tôi nới rộng. And this girl had và bé này like a caries, a decay. Bệnh nhân có cái sâu răng này. And she went to the odontopediatrician. Và đi tới một bác sĩ răng I have to say, sometimes đôi khi chúng ta make mistakes. Chúng ta làm sai lầm. That brings consequences to the patient. Mà nó gây ra hậu quả cho bệnh nhân. Hãy nhìn đây. Look, this đây là restoration here. Cái phục hình ở đây, cái năng khớp ở đây. Look, this restoration and this restoration for me generate the deviation. Là nó đã tạo ra. And I had to put cho nên chúng ta phải đặt to compensate để that. bù trừ cho. And then look. Chúng ta nhìn đây. These restorations cái phục hình ở đây, cái huyết áp ở đây, the deviation. Nó có thể là gây ra cái sự tôi thể bù lại bằng cái bên này. So we have to be careful. Chúng ta không phải cẩn thận. Be careful of what we do. If you increment the vertical dimension one side, the mandible is going to react. Và cái này cái xương hàm dưới nó sẽ react, nó sẽ phản ứng lại. Sau đó we did an orthodontic treatment. Chúng ta làm điều trị trên nhà và chúng ta hoàn tất. And this is the girl. Đây là cô bé đó. Yes.
once developed. Dạ. We try in this Chúng ta case sẽ cố to gắng. preserve the convexity. Dạ, chúng ta thấy cái này bảo tồn convexity. And now she's Và more bây giờ centered. bệnh nhân I là showed giữ this nó case đi về to đường you, so giữa. I'm going to be so fast. You À, remember cái this này, girl? thì I chúng ta like xem to cái ca này. expand in Tôi these muốn nói cases đọc cái ca như thế này. with the quad helix, expand, Với quá center, đi. overexpand, Nào, để chúng ta- overexpansion. Look, this is Overexpansion nới quá mức. And then you have to wait till Và you chúng ta have a phải nhớ settled bây giờ occlusion. cho đến khi chúng ta có And then you tốt. see if you have Và nếu symmetry. như chúng ta Not thấy cái only symmetry dental, but không chỉ là the symmetry đối face. xứng của răng mà đối xứng của khuôn mặt nữa. So this is a Đây very là- nice interceptive Đây là một treatment cái to điều trị prevent interceptive, the lateral. interceptive So điều trị the mà girl chặn đứng để has ngăn the ngừa. chance to develop Và đứa with trẻ nó có symmetry. nó có cái khả năng là nó sẽ tăng trưởng bình thường. You know, I think in the Và future tôi nghĩ trong tương lai this is going to be proven. nó sẽ được chứng minh. When you see a case Khi các bạn like thấy một this cái ca như thế này, 3-year-old, một cái ca của đứa bé 13 tuổi you are thôi, going to see the mandible to Chúng ta the xem right thử. side, and you're going to see this ear more upright. và chúng ta than the thấy other one. cái sườn dưới But cái đây this nó is ở bên hoặc là cái very tai bên young này đó. patient. Ở bệnh nhân rất là I nhỏ. correct the Tôi problem chỉnh here, luôn cái vấn đề and này. now you see the Và bây ears, giờ chúng ta the thấy ears are better. cái tai nó còn tốt hơn. I think that we are Có going nghĩa là to determine in the future chúng ta sẽ quyết that định the tương lai occlusal plane cái mặt input phẳng nhai, cái tín hiệu đầu vào mặt phẳng nhai can change có the thể thay cranium. đổi cái não. Can change the cranium. Chúng ta có thể thay đổi cái sọ, thay đổi cái sọ không thể nào tin tưởng, rất là tuyệt vời. Okay. I am going to, in some moment of my lecture, present this other boy. This is beautiful thì, boy. Look the Chúng ta ear. có đây này, cái tai này, You are going to see this very constant các bạn sẽ thấy cái này nó rất là hằng định. because you Rất là have this thường kind of lateral Vì, inclination of the concha. xương thái dương nó nghiêng ra ngoài. And there's genetics, yes, Và there cái is này là genetics. có yếu tố di truyền. This is proven. There are Nó some đã được articles chứng minh published. trong số I bài have báo those articles và một số that determine nó sẽ quyết định they xem have determined a gene chúng ta phải phát hiện ra một cái gen that has to do with và nó phải the liên development of quan lateral đến sự phát deviated triển ra case. cái VV này. But Nhưng that doesn't mean we đó có should nghĩa rằng stay, chúng ta you nên know, calm. No, we chúng ta should nên ngồi work bình tĩnh đó, chúng ta phải because we can change the chúng ta có thể thay outcome đổi of this cái kế hoạch, genetic của information. những cái So, di truyền đó, của những cái mà do di truyền My last ra. case today is going Và to cái be ca this cuối cùng của tôi gentleman, này là một cậu and người this is sinh the sống ở này. father of this beautiful Đây boy. là cha của đứa bé Now, đặc biệt này. I remember when I saw Và các chị thấy thì tôi nhớ the tên name này. of him is Nelson. When Nelson, when tên I của met Nelson. Nelson and told him the problem, Khi tôi gặp Nelson này và nói cái almost vấn at đề the other day he brought the và kid. ngày đó ông đưa cái đứa con tới gặp. Please, he told me, Ông do ấy nói something ông nói với because tôi I là see điều that trị he's cho cô developing the này, same con problem. tôi dòng tôi. So Vì nó what giống we như did tôi with, quá. what we did with Chúng tôi đã làm gì? Rodrigo is the Nó tên là we did Rodrigo. expansion. Chúng tôi sẽ nới rộng So we correct Và chúng this ta by chỉnh expansion. bằng cách là nới rộng. This is the moment we place the quad Đó là helix. khi thời điểm chúng ta đặt cái quá trình đi. How much time takes to expand? Và tốn bao nhiêu 2 thời gian months. để đạt được cái này. Can 2 you tháng. imagine a treatment of 2 months? Chúng ta sẽ đeo cái này 2 tháng. Because this is Bởi vì so easy to do. rất là dễ làm. So you can make the Và quad chúng ta có thể helix, làm you một can quad helix. put a Wilson Chúng ta có thể type. đặt cái loại Wilson, quad helix kiểu I Wilson là don't tự care. làm. You can Tôi không có expand. quan tâm. You can expand. Chúng ta có thể with nới a rộng. screw. You can do whatever. Chúng ta có thể But dùng bất cứ cái gì. please expand. Và xin vui lòng mình phải nới rộng ra, Then làm ơn nới rộng This ra. denture is Và going bệnh nhân to này, settle. cái hàm răng của bệnh nhân nó sẽ ăn khớp And tốt. this kid is Và đứa going bé to này change. nó sẽ thay đổi. And after some Và sau years, một vài năm he's going to develop very nó phát nicely. triển một cái nụ cười rất là đẹp. So this is
Đây là This is my experience đó là with kinh this nghiệm tôi topic of với cái chủ anatomy. đề này. This is another Đây là beautiful study một cái nghiên cứu rất là hay published in this journal trên named Cranial. tạp chí Cranial. This is three-dimensional morphological Cái đặc điểm bên phải ba chiều không gian xoay khớp cắn bị MLD with MLD using computed tomography. Phương pháp sử dụng nghiên cứu là dùng computed CT. Nó có đặc điểm ba chiều không gian như thế nào. This excellent article. Đây là một bài báo rất là excellent, rất là tuyệt vời. They studied Họ nghiên cứu tất the cả influence of the sự occlusal ảnh planes hưởng của cái mặt phẳng nhai, to của the tất cả những cái mặt phẳng, mandibular lateral tất cả deviation. những cái mặt phẳng nhai đây với cái But sự they lệch về. study also morphology. I show you some of this study yesterday. Và như tôi đã cho chị xem một số cái nghiên cứu. They study also how is the rotational of the temporal cái bone, sự xoay của cái xương thái dương luôn. measuring this Người angle ta đo here, cái góc này. and they measure what was the rotation of the concha of all the temporal bones của in cái this. gì của cái xương thái dương. So it is very important to understand the relationship that exists between the temporal bone and the ox and the sphenoid bone. Nó liên kết với lại cái xương bướm. Đối với xương bướm. When this rotates externally, Thì it nó pushes xoay ra phía this ngoài, part nó up. sẽ đẩy cái When phần it này ra ngoài. rotates internally, it pushes this part down. So Và cái it này nó làm cho changes cái the nó xuống. sphenoid bone. Đó là cái If you change the sphenoid bone, you change almost all other bones from the cranium. Chúng ta có thể thay đổi được những cái này thì chúng ta có thể thay đổi cái chúng ta đo cái khoảng cách, đo cái chiều cao của xương ổ. Okay, so you can Chúng ta có thể characterize tìm cái đặc the trưng posterior occlusal cái plane, mặt phẳng nhai sau này. and you can relate Chúng ta có this thể liên hệ nó to, với for example, hai morphology of cái the hình common thái line. của lồi cầu. Many things Và were có rất là studied nhiều điều here. chúng ta cần phải học ở đây. So conclusion of this Xin study is very cái important. nghiên cứu này nó kết luận như vậy, rất nghiên cứu kết luận rất quan trọng. From discrepancies in occlusal vertical dimension Từ and cái vấn đề occlusal hòa trong kích thước inclination dọc to và độ facial nghiêng của asymmetry, cái nghiêng, changes nó in sẽ làm thay condylar đổi những morphology cái hình thái của lồi cầu and và temporal bone cái posture. tư thế của xương thái But look dương. this. Nhưng nhìn ở đây, Decreased chiều cao vertical đến height thấp of the của dentition bộ răng on một one bên side và and the và sự subsequent nâng đỡ different các occlusal plane khác nhau sau inclinations đó được nghiêng ra đó are là có correlated liên quan với gì? first, Thứ nhất, mandibular rotational sự displacement dịch chuyển xoay vào and dưới condylar lateral và displacement. sự dịch chuyển sang bên của lồi cầu. Changes in Thay condylar đổi and cái hình thái lồi cầu vào dưới mandibular morphology và cái hình thái của xương hàm dưới và and thay changes đổi in temporal vị bone trí của position. xương thái dương. So it's essential to Và consider điều this rất quan aspect trọng, rất cấp thiết rằng là chúng ta cần phải xem xét những khía cạnh này của MLD trong cái quy trình điều trị and và approach tiếp these cận những cases cái ca through thì là khi chúng ta xem xét cái ca thông qua differential kiểm soát control khác of biệt về cái occlusal kích thước vertical dọc cắn ít dimension và mặt phẳng nhai ở and cả the occlusal plane in both sides. chúng ta phải xem xét cái sự kiểm soát kích thước dọc các cắn. So this is Đây là nice. là một cái nghiên cứu rất là hay And we don't forget và chúng the ta không muscle. quên cái cơ, We don't forget the chúng ta không được function quên cái chức năng, because bởi vì we don't chúng ta do không our làm complete job làm if công việc we hoàn only chỉnh change nếu the chúng ta chỉ occlusal thay plane. đổi cái mặt phẳng nhai. We have to take care of Và the chúng ta muscle. cần We phải have to xem do xét cái physiotherapy, và cái điều trị myofunctional therapy. của những cái điều Because trị if nhỏ, we forget or overlook bởi vì chúng the ta quên và muscles, chúng ta bỏ we sót may ra, have relapse. chúng ta sẽ bị tái phát.
Professor Sato, Giáo sư you know, Sato. this is my first case, Đây là cái ca đầu tiên, and it's not mine case. đó không phải là ca của I tôi. try to show Tôi you muốn cho các bạn xem. always my cases. Why? Tôi Because I luôn know cố my gắng cho chúng case. ta cái ca của tôi vì tôi biết ca của But tôi. I show you Nhưng mà tôi previous cho các three bạn xem intercepted treatment, một but I want ca to show you intercepti two from Professor Sato. và chúng tôi như vậy sẽ cho anh chị xem hai ca từ giáo sư Sato. Look the ear. Chúng ta hãy nhìn cái tai ở đây. Same things. Tai ở đây cũng y như vậy. Look this case, Và profile. profile á, It's like a class 3 tendency. nó là giống như khuynh hướng. This is Và important to know. điều quan trọng là chúng ta phải biết Look the occlusion. là biết đó, chúng ta hãy xem cái occlusion, cái cáp cánh. Okay, now Và bây giờ look the panoramic. chúng ta xem This cái is panoramic. This is normal boy, but Đây là một đứa bình he has thường, crowd nó là nam because trưởng, not too much nó space xin lỗi, for nó the crowd, permanent teeth. nó chen chúc. And you can see Nó có đủ even với tất cả các răng I của miệng. always look in the panoramic. Chúng ta How nhìn vào are cái phim different nó occlusion thấy planes. cái mặt bằng nhai khác You can nhau. see even in the Và chúng ta panoramic. thấy ngay cả phim toàn cảnh, You can see chúng ta có thể ramus thấy cái differences cảnh lên sometimes. nó khác nhau. Bên này là So ngắn, this is very important. cho nên điều đó rất là quan trọng. Okay, this is lateral view. Đây là nhìn từ phía bên. What is trying to do Thì cái our ông master thầy Professor Sato here? của một ông thầy He's bậc thầy á, he's trying to là ông cố put the gắng đưa mandible in the cái center. xương dưới nó về phía He's bên. trying to put the mandible Và in chúng the ta muốn center. đưa cái And what he's looking for? Bây giờ ông xem xét Vertical cái dimension difference và here. chúng ta thấy cái kích thước dòng So this procedure you cái thủ can thuật do này á, chúng ta có thể làm, mounted in the articulator chúng ta also. có thể lên giác But các I với like bộ hàm, to do nhưng this mà in the tôi mouth. thích là làm I ở just trên put cái, a mirror tôi chỉ cần làm cái and miệng tell thôi the patient, please center và the nói mirror. với bệnh nhân. Sometimes they cannot do Và that. đôi khi Why? nó không thể Because đưa too much giữa, bởi vì interferences cản trở quá this nhiều. side. But Nhưng then I know, oh, Nhưng mà I sau đó have to tôi biết implement this vertical tôi sẽ dimension làm tăng cái thu nhập và nhiều more than the other side. và nhiều hơn cái bên kia. Then he mounted in Và the học lên SAM cái 2 giác articulator, cái giác cách SAM 2 and he can manage và có thể quản the lý mandibular position vị by, trí của hàm dưới by placing this kind of supplement. bằng cách đặt chồng cái cây này lên. And then when he Và sau đó chúng finds ta thấy more center situation, chúng ta thấy cái hàm dưới nó nằm ở càng he trung tâm hơn. developed a crown. Và làm cái Two crowns. mão, hai cái mão And tạo this hai is mão. class 3 case. Đây là cái càng và And class 3 và case, cái càng và you put the crowns chúng in ta the đặt lower cái mão arch. ở cùng hàm dưới. Look, somebody asked me the other Và day, chúng when ta you thấy put the trong một ngày crown, nọ các chị you nói là put đặt cái mão á, inclined plane. No, chúng you ta don't có đặt need. nó mà bằng phẳng nghiêng không? Không. This crown touch here, Và touch cái here, này nó touch chậm ở here. đây, chậm ở đây. This crown touch Chúng ta đặt here, ở đây, here, đây. here. So Và they do the crowns in acrylic and they put in the mouth. họ làm cái mão nó bằng nhựa và Remember, họ I sẽ told gắn you nó one vào. of my mistakes. Bây giờ tôi sẽ chỉ cho những Make cái sai 2 lầm của tôi. millimeters aperture here. Và 2 mm thì là tốt hơn cho phần này. Okay. Cắt thở từ trước 2 After mm. some Sau time, một vài thời gian rồi đó sometime, what is he looking here? và chúng He's ta nhìn looking thấy cái đây. that the mandible Đây là tends to xương hàm go dưới nó có khuynh hướng, again. nó đi qua đây. So he had to Và increment again Chúng the ta sẽ vertical tăng dimension. cái tích dòng. So he Và add composite. chúng ta thêm composite vào. And add composite the size Thêm of composite less của bên vertical này dimension ở to bên center cái the tích mandible. dòng này để thêm để cho nó đưa hàm dưới nó qua. And procedure, Và cái thủ thuật he này do this procedure several và ông làm cái times. này nhiều lần điều chỉnh nhiều lần Always looking at và luôn luôn the quay những cái midline, chỉnh trying từ to giữa. put the mandible in the midline Và of the face. Cố gắng đưa cái này nó qua Look. từ giữa, hãy nhìn đây. How much he had to add. Các chị thấy ông bỏ cái khớp cắn này, But look, cái tăng khớp cắn này nhiều lắm. now it's Và bây centered giờ at this là moment. nó ở trung tâm rồi. This is like a Đây là sequence. đây là cái trình tự.
This is not an easy case. Đó không phải là ca dễ. This now it's enter again. Và bây giờ ta gửi, ta thấy là this is 1 year, 11 months after. 11 tháng. And look, he had to add too much that he began to add in the upper ones. This is not so common. Không có cái phổ biến. Trying to center the Đây patient. là cái trung tâm của bệnh nhân. 14 months. Dạ, chúng ta thấy 16 months, 4 tháng, 16 tháng. This kid had a problem that he had supernumerary Chúng ta có here. thừa dưới này. So at what? Oh, again crosswise. Và nó So lại có cái again trước he này. has to raise the Và vertical chúng ta thấy dimension. chúng ta có thể nâng cái tứ dọc này. Incredible. Một cái điều rất Very, là very difficult case. và đây là một ca khó. Look, Hãy nhìn đây. crosswise. Và cánh So chéo more vertical increment. và nó tăng cái tứ dọc nhiều hơn. It's like a fight. Đó chính là cái Very sự interesting. phai phạt chiến Now đấu. he decided to remove Ở đây the chúng ta cần phải supernumerary tháo teeth. cái răng tầm ra. And then look, Và sau đó now it looks very nice. và bây giờ chúng ta xem nó Again. rất là đẹp. So Từ giữa đẹp we push this teeth forward. là đẩy nó ra. And now it's very nice. Và bây giờ rất là very nice. And look at the face of the kid. It's Đó, hãy nhìn vào much more bé, centered. nó nằm ở ngay giữa hết. Okay, now another Và case. đây là một ca khác. This is Ở from tại chị đây chưa nó đẩy cái đầu cái răng cửa nó bị ngược vô nó đẩy sau đó. Tức là cross by the anterior this how do you correct the anterior normally you can increase the vertical dimension in the chúng posterior, ta nâng cái tứ ở phía sau. and sometimes you can use exercise with Chúng ta có thể làm bài tập stick. stick. Yes, ice cream stick. Ice cream. Pop stick. That's right. Dạ, gọi là cái- Sometimes with that it's enough. chúng ta có một cái At cây this gì để nó stage. chơi ấy. At this stage is enough. Đó. Okay, We have after this game we have yes, yes. break. Yeah. Okay. So this I love this case. This Tôi girl, thích cái ca này. this girl is beautiful. Đứa bé này rất là xinh So xắn. this look, when you see crowds in a temporal dentition, it's not good news. Not good news. Đây là cái này là And rất this hợp với is an đây là- inclined occlusal plane class 2 tendency. đó là khuynh hướng hàng hai So dài dọc. in this case, Ở trong ca này I don't understand anything here, dạ, but tại đọc cho he has the mandible deviated to the left. like đây dưới 4 độ. So they do a lot of axiography. Và And cái they axiography try là to đo cái tốc độ detect, cầu. for example, this is a compression. Đây. Because this condyle is going cầu back, nó bị lùi ra sau. compressing, Nó bị and đè what sau. happened with the compression? The Wow. condyle don't develop well. Khi nó bị And the condyle don't develop well, the girl's going to have a và hyperdivergence. bệnh nhân nó sẽ có cái More mặt one side dài. than the other. Một bên nó nhiều hơn bên kia. So we should Và help. chúng ta nên giúp bệnh nhân. How? Bằng Well, cách nào? Sato designed one Sato side two crowns. cho Which side? hai cái The more inclined side. ở phía mà nghiêng nhiều á, thì ông làm cái So he put in the upper wide because he want to reconstruct the plane like down because it's class 2 mặt tendency. phẳng dài vì cái đó phải đè nó xuống. So here Và ở comes, đây here goes with the crowns. đây là với cái mão. And this girl, because of the great big discrepancy, Và he có một put cái this sự kind rất of là nhiều. expanders. Ông làm cho đeo cái cục này And this was a very nice, Và đây là very một- complaint girl. và đứa bé nó hay So than phiền she lắm. used with discipline. Dạ, nhưng Okay. mà nó Expanding. nó làm việc rất là kỷ luật cho nên Look, nó đều rất very là nice. chăm chỉ đó. Now Và bây giờ it had more space for và the chúng ta teeth, có cái khoảng tốt slow expansion, và nới rộng chậm
And then look, và các anh chị nhìn đây, he add composite. ông thêm Each composite time vô. he saw the Mỗi một mandible lần returning mà chúng ta to thấy nó trở the về left side. lệch trở về bên phải lệch Then- đắp thêm một da thêm composite Look, và nhìn khuôn mặt look the muscles. và nhìn cái cơ Look the ramus high. và trên cái So chiều it's cao. incredible what Điều you này là không thể can tin do được. in these cases. Và ở bệnh nhân này I like a lot. tôi thích rất là nhiều So he continued. và tôi tiếp tục. This is one of our best functions Đây là as một cái orthodontists đây là cái chức năng rất là tốt của to chính nhà regularize, để làm normalize bình the thường. growth. Bình thường hóa sự tăng Look, trưởng. this beautiful Dạ, cho young nên girl. cái trẻ rất là xinh đẹp. Look at the ears now. Và nhờ nhìn cái tai, the same level. Even the ears Kể can cả cái change tai nó cũng thay because đổi. the temporal bone Bởi vì change. xương thái This dương is đã đổi. going to be proven. Điều này đã được Remember chứng minh. this. Và cái này đã được chứng minh nha. Look. Là gì đây? Okay, we Chúng stop. ta nghỉ giải lao 10 giờ 10 for rồi. a break. Chúng ta nghỉ giải lao các chị. Em nhớ hôm rồi This is cam là cửa interceptive dòng bên thing. mà anh Đó là điều trị interceptive với MLD nha. xa của chị được thị muốn muốn lưỡi 7 lưỡi à khách lên có không à đấy tôi nâng khớp mình nâng chữ của